Chào các bạn, và hôm nay mình sẽ tiếp tục với trải nghiệm game. Game điểm tạm lạnh là Kid đó. Quá trời con kiến luôn kìa. Voi con kiến. Đu tướng ngay cao kìa. Mình có tướng 3 sao nhưng mà chỉ là xanh, còn hết tướng 3 sao mà tím luôn kìa. Này mình phòng thủ thành công rồi. Để bộ tấm nguồn. Đây mình sẽ cho các bạn xem một con tướng của mình. Cái mình có dùng được nữa. 50 sệ. Kim cương hiếm lắm đó nha. Có gì đó. Đồ ngon. Tướng tím nhưng mà mình sẽ không dùng nó. Do cấp 1 nó vẫn còn rất là yếu nha. Cái này mới ngon nè. Cái này cũng rất là ngon. Danh vọng là để nâng cấp sao cho tụi nó. Đây những con 2-3 sao của mình. Con này 3 sao. Đây những con mình đã lấy ra level 40. Con mạnh nhất là level 60 nè. Con này cũng rất là mạnh. Do là dùng nó là tướng xanh nhưng mà cũng rất mạnh. Nó là con này nè, con chủ á.
Con này nè, con level 60 đó. Một ngàn mấy trăm ngọc rồi, không biết làm gì á. Chiến báo thôi. Tướng không phải, tốt nhất không nên đấu với mấy con tướng. Không phải mấy con tướng nữa, mấy con boss. Boss mạnh. Pegasus. Tigra. Không biết là chiến đó có thắng gì không. Sao mình lại thua ta? Mình thích cung ghê hơn bởi vì nó là 3 sao mà. Mấy con tướng mạnh mình phải cho ra. Bây giờ mình sẽ tiêu phát ngọc nha. Ok. Khá là nhiều tướng ngon. Còn một tướng nữa. Mười trứng chứ chẳng. Nào. Thôi bài tập hôm nay chỉ đến đây thôi, mình đã trải nghiệm game xong rồi.